élevé, dès une demi-heure, hyperdiffusion. Thầy nói rằng là khoảng 1 giờ rưỡi 2 giờ á, thì chúng ta đã có cái hình ảnh này của tổn thương nhồi máu. Tuy nhiên trong thực tế á, thì để bệnh nhân sau khi bị tổn thương 1 giờ, 1 giờ rưỡi 2 giờ, 1 nửa giờ cho đến 2 giờ mà mình tới được em gái thì là cũng khó, nhưng mà tổn thương nó được phát hiện rất là sớm. Et il faut attendre 4 heures, 5 heures pour commencer à avoir un hypersignal en clair. Seulement 5 heures après. Và đến hình ảnh flare nếu mà mình nhìn thấy được nó phải là 4 đến 5 giờ sau thì khi đó chúng ta bắt đầu thấy cái này. Còn vậy có như vậy có nghĩa là cái này T2 flare thì nó chậm hơn cái này cũng phải 3-4 tiếng. Donc ça rend service pour poser l'indication des thrombolyses, puisque on peut faire une thrombolyse quand le flair est normal. Si le flair est déjà pathologique, la thrombolyse n'est pas indiquée. Và như vậy thì đây chính là cái chỉ định của tiêu xuất huyết. Các anh chị thấy rằng là mặc dù cái này đã có rồi và mặc dù cái flare là chưa có gì cả, nhưng chúng ta đã có cái chỉ định tiêu xuất huyết rồi. Còn khi mà các anh chị đợi cái đến tiêm flare mà có hình ảnh thì là đã trễ rồi đó. Un signe précoce que je vous ai déjà montré, c'est le signe de la corde, si on voit un caillot dans les artères. Đây là hình ảnh của cái tổn thương nhồi máu và các anh thấy có cái dấu những cái thương ngắn qua mình có nói, tức là hình ảnh huyết khối ở trong lòng của động mạch. De 1 à 5 jours, on a un édème majeur, hypodense, hyperpédophlère. Từ ngày thứ nhất đến ngày thứ 5, tức là những ngày của tổ giảng bản cấp rồi thì các anh chị sẽ thấy là một cái số khu, hình ảnh khu não nó rất là rộng, rất là lớn, rất là rộng và giảm tỷ trọng trên CT và tăng tín hiệu trên cái MRI. Très vite, on va avoir, comme on a expliqué hier, je passais plus rapidement parce que je vous ai montré ça hier, le fogging effect. Les macrophages vont supprimer l'hypodensité, iso et fixation du iode. Tức là đến ngày tiếp theo bắt đầu là bản cấp muộn á, lên 5 đến 30 thì các anh chị sẽ thấy là cái này ngay qua thầy nói rồi, nhưng thầy chỉ nhắc lại rất là nhanh, đó là cái hiện tượng sương mù, tức là do đại thực bào nó xuất hiện số lượng nhiều, nó bắt đầu tác động ở trên các tổn thương này và làm cho nó bị mất đi hình ảnh giảm tỷ trọng và nó trở nên đông tỷ trọng đó, hoặc là ngẫm thủ cảm quan. Je passe plus rapidement parce que je vous ai montré hier. Donc, il y a aussi une vasodilatation. Và một cái sự giảm mạch. Oui, là. Après le 5e jour, on a une vasodilatation qui peut être très importante. Và sau cái ngày thứ 5 thì anh chị có thể thấy là nó rất là rõ. Vous voyez, avec des veines, un édème. Và tĩnh mạch phù não. Et la transformation hémorragique secondaire, pas d'anglais, secondaire. Và tiếp theo nữa là giai đoạn là chuyển dạng xuất huyết, là chuyển thể sang nhồi máu xuất huyết. Và các anh chị nhớ rằng là cái này là thứ phát chứ không phải là ban đầu. Ça veut dire que la barrière hémato-encéphalique est perméable aux hématies, ça donne un infarctus hémorragique. L'iode passe et après les hématies passent aussi. Tức là cái giai đoạn đầu tiên là bị u nê nhồi máu, thì giai đoạn thứ hai là cái giai đoạn của đại thực bào, cái này là cả giai đoạn thứ 3 là giai đoạn của cái chuyển dạng xuất huyết. Tức là cái mà giai đoạn xuất huyết đó, tức là sau cái giai đoạn mà đại thực bào nó tác động rồi thì giai đoạn tiếp theo nữa là thời điểm mà hồng cầu nó vượt qua được cái hàng rào máu não, chính như vậy là thấy rõ như là xuất huyết. C'est à ce moment-là qu'on peut se tromper si l'infarctus est très petit et de parler de tumeur au lieu de parler d'infarctus. Và ở cái giai đoạn này là giai đoạn mà chúng ta có thể nhầm lẫn với cái khối u ở mặt tủ. Et quand il y a doute entre un infarctus et une tumeur parce que ce sont des petites lésions,
il ne faut pas décider, il faut refaire un examen en scanner ou en IRM une semaine après. Un infarctus disparaît, une tumeur est identique. Và như vậy thì trong trường hợp chúng ta gặp khó khăn ở bối cảnh này thì các anh chị nhớ là mình sẽ không quyết định liền mà mình sẽ tái khám, chúng ta sẽ là chụp lại các cái tính sau một tuần. Thì với các cái tính thì nếu như mà khối u thì nó vẫn giữ nguyên, còn nếu như mà nhồi máu xuất huyết thì tổn thương não thì nó sẽ thoái tiền, đặc biệt là xuất huyết nó sẽ thay đổi nhiều đi và tỷ trọng đi. Phénomène assez particulier, c'est la nécrose corticale laminaire. Tiếp theo thì chúng ta có cái giai đoạn có hình ảnh là nó hoại tử vỏ mà dạng dài. Je vous ai dit qu'au début, l'infarctus c'était la substance grise. Après c'était la blanche, et ça revient. Le cerveau se souvient que c'est la grise et il fixe le gadolinium. Và như thầy nói là cái tổn thương nhồi máu nó bắt đầu bởi tổn thương ở chất xám, sau đó nó đi vào chất trắng, thì sau đó giai đoạn tiếp theo nữa nó quay trở ngược lại chất xám, bởi vì trên não mình nó nhớ cái tổn thương ở đây, và lúc này thì cái tổn thương ở chất xám ở đây nó sẽ bắt đầu ngấm xuống. En scanner, vous voyez que les macrophages donnent ici une hyperdensité et une fixation d'iode. Và trên hình ảnh các cái tính thì chính cái đài tế bào này nó tác động, thì nó đã ở cái giai đoạn đài tế bào thì anh chị sẽ thấy là tổn thương của vỏ và tăng tỷ trọng và nó ngấm thuốc. Ça c'est 6e jour, 8e jour et ça va durer 2-3 semaines et ça va disparaître. Và cái tổn thương dạng này, cái hình ảnh dạng này thì nó xuất hiện từ khoảng ngày thứ 5, ngày thứ 6 đến thứ 8 và nó có thể kéo dài khoảng 3 tuần thì nó hết, nó lại mất đi. Vous voyez, on est dans une période de restauration, de guérison, la nature guérit. Et ça nous donne, nous, des tableaux anatomoradiologiques particuliers. Và như vậy thì các anh chị thấy rằng cái phá mà của đài tế bào này á, là cái thời điểm mà cái tổn thương nó bắt đầu hồi phục, tức là cái sự khởi đầu của quá trình hồi phục là có cái hoạt động của đài tế bào, nhưng mà chính cái hình ảnh nó đưa ra là chúng ta là một cái thể loại hình ảnh nó rất là đặc biệt mà nó bắt buộc chúng ta phải chẩn đoán phân biệt với người khác. Et ça, c'est une période dangereuse parce qu'on ne sait pas toujours que 3 semaines avant, le malade a fait un petit déficit, un petit AVC. On ne sait pas toujours. Et là, on peut se tromper, parler de tumeur et parler de lymphome. C'est une période dangereuse. Có thể nói rằng là đây là cái giai đoạn mà cái thời kỳ mà khó khăn nhất, mà dễ gọi là nguy hiểm nhất về mặt chẩn đoán nhạy của chúng ta. Tức là mình khi mà mình bệnh nhân đến mình ở đúng cái giai đoạn này mà không phải trước đó thì mình làm mà mình có cái này mình nếu như mình không có thông tin về cái lâm sàng trước đó cách khoảng 3 tuần thì nó có một cái yếu liệt hay một cái gì đó có biểu hiện trên phẫu thuật mình không rõ không nắm được lâm sàng, thì với cái hình ảnh này chúng ta sẽ rất là khó khăn, chúng ta phải chẩn đoán phân biệt với có thể u, có thể lymphoma, có thể những cái bất thường mà nó có hình ảnh là tổn thương não động thuộc. Encore une fois, l'argument morphologique et topographique est essentiel. Và một cái điểm mà thầy nhắc lại đó là cái hình thái cũng như cái hình phú giải phẫu cực kỳ quan trọng. Vous voyez, ça peut être important comme fixation. Đây các anh chị thấy cái hình ảnh ngẫm thuốc rất là mạnh. Spontanément, il y a une hyperdensité spontanée, pas très importante. Vous voyez qu'après injection, ça peut être très très violent. Thì như vậy các anh chị thấy là ở cái pháo đài tế bào là nó cái pháo này thì nó có hình ảnh thắng định nhiều đến cái một, tức là thắng này là của xuất huyết đấy các anh chị. Thì ở trên hình ảnh trứng thuốc thì nó ngẫm thuốc hơn rất là nhiều so với hình ảnh mà thắng tín hiệu tự nhiên. Ça, un cas particulier qui est pourquoi on voit la Durmer comme ça. D'habitude on ne voit pas ça. Câu hỏi cái đặt ra đó là tại sao chúng ta thấy hình ảnh của măng cứng nó lây ngẫm thuốc nhiều như thế này, bình thường mình sẽ không thấy nó dai như thế này. Un accident vasculaire cérébral ne touche pas la Durmer ni les arachnoïdes. Pourquoi on voit ça? Bởi vì là một cái tổn thương nhồi máu não thì nó sẽ không đụng chỉ đến là măng cứng và măng nhện, thế tại sao ở đây chúng ta sẽ thấy nó dai như thế này? Et ça veut dire que le patient a eu une ponction lombaire. C'est une complication de la ponction lombaire, ça.
Ça n'a rien à voir avec l'infarctus. C'est la ponction lombaire. Les malades ont mal à la tête après une ponction lombaire. C'est ça. Và cái kết quả thì đấy là một cái biến chứng của chọc dịch não tùy. Thì như vậy bệnh nhân ban đầu sau đó là trong một quá trình chẩn đoán thì người ta chọc dịch não tùy để xét nghiệm, và khi chọc dịch não tùy thì nó tổn thương nó nhiễm trùng, và bây giờ nó thuốc như thế này. Oui, oui, oui. Hypotension, Tức là hypotension intracrânienne par le trou de la ponction. Pas quelque chose, non, c'est pas une méningite, c'est mécanique. Xin lỗi các anh chị, tức là cái này là do giảm áp lực trong cái khoang dịch não tùy chúng là do mình có chọc não tùy, nên khi nó giảm áp lực thì nó tạo ra hình ảnh này, chứ không phải là do nhiễm khuẩn. Cũng là biến chứng của cái chọc dịch não tùy. Un syndrome un peu particulier, ça s'appelle le Press syndrome. Chúng ta có một cái hội chứng khá đặc biệt, đó là hội chứng Press. C'est dans un contexte très particulier de l'éclampsie, des poussées d'hypertension artérielle violentes. C'est grave, hein, Press syndrome. Tức là cái tên cụ thể của Press này là bệnh lý nào sau hồi phục, thì cái này là một thể bệnh lý nặng. C'est un dérèglement de la barrière hémato-encéphalique bipariétale bioccipitale. Các anh chị nhớ là nó có ở thùy chậm hai bên, và thùy đỉnh và chậm hai bên đối xứng nhau. Il n'y a pas de traitement, il faut attendre que ça se passe. Do tổn thương hàng rào mòn não, và cái này không có điều trị. Il y a des... Và cái này là không điều trị mà chỉ chờ hồi phục thôi. Tức là ở đây có cái bối cảnh của tăng huyết áp và của cái tiền sản giật đó, sau đó thì nó sẽ có tổn thương não như này. Trên phát xuống thì là visosa et après c'est grave. Il y en a qui meurent, les morts par toxémie gravidique, les morts par éclampsie, c'est ça? Tức là cảnh thì thể năng là đi Hà Nội với thầy là có một cặp bệnh nhân rồi đã từng bị một bệnh nhân là cái tổn thương này, thì mình cũng chẩn đoán là cái hội chứng này, nhưng mà sau đó bệnh nhân nó nặng lên họ tử vong, thì thầy nói là trong các trường hợp mà mình có bệnh nhân sau tiên sản giật mà có cái tổn thương nào nó sau đó tử vong là do cái nhiễm độc hải sản thì hẳn là do cái hiện tượng này, tổn thương này. C'est bilatéral et c'est postérieur. Và nó trong cái chữ press này là có cái chữ posterior là ở phía sau đây anh chị, và nhớ là tổn thương ở cả hai bên đối xứng, chậm và đỉnh. Et il y a des formes plus graves qui touchent aussi le tronc cérébral et l'ensemble du cerveau. Và các cái thể nặng thì nó có thể là bị ảnh hưởng luôn ở cái thân não cũng như là toàn thể não, như nào. Et plus tard, on aboutit à ce tableau qui est un édème très important, c'est hypodense, mais ce n'est pas une porencéphalie, ce n'est pas une cavité lipidienne, puisque vous voyez qu'à l'intérieur, on continue de voir le cerveau. Và người ta muốn hơn nữa, tức là đến một tháng các anh chị sẽ thấy nó cực kỳ giảm tỷ trọng như thế này. Và các anh chị nhớ là nếu mà mình nhìn kỹ mình thấy chắc chắn đấy không phải là một cái ổ khuyết nào, bởi vì trong cái giảm thì trong các anh chị thấy có các cái cấu trúc trong á, và đặc biệt là trên nền cộng hưởng tư thì có thể rất là rõ và có cái phần cấu trúc của những mô não trong này mà nó bị giảm tỷ trọng và bị tăng tỷ nhiều đấy, chứ không phải là ổ khuyết nào. Ça c'est après 30 jours, mais ça va durer toute la vie, ça va jamais s'améliorer. Và sau đó thì nó có thể là giảm hơn nữa, nhưng mà nó tồn tại như vậy số phận đơn nó không cải thiện lên. Donc les infarctus lacunaires, j'en ai parlé, j'en reparle ici, vous voyez, c'est à l'extrémité de ces petites artérioles. Đây các anh chị thấy là trên hình ảnh của cái là cách giải phẫu và tiêm thuốc này thì chúng ta thấy rất là nhiều các cái động mạch nhỏ và các cái tổn thương rất là nhỏ. On dit que on a le droit d'avoir un infarctus lacunaire par 10 ans.
À 70 ans, vous avez droit à 7 infarctus. À 60 ans, 6. Si vous en avez 20, c'est trop. Mais sinon, c'est normal. Tức là ý đây á, là các cái tổn thương gọi là như một đạo là ổ khuyết á, là có thể có từ trước 10 năm trước đó. 60 tuổi là coi như chấp nhận những cái tổn thương mà là cái này gọi là Cas particulier, c'est les toutes premières heures et les indications de thrombolyse. Một cái chỉ định đó là nếu mà mình sẽ chỉ định tiêu sợi huyết nếu mà cái như vào não là trước 4 giờ. Donc, il faut que la diffusion montre un infarctus et que le flair soit normal. Mình sẽ chẩn đoán được cái hình ảnh của giờ vào não trước 4 giờ khi mà cái diffusion là nó có thấy tổn thương nhưng mà cái leo thì âm tính. Flair pathologique, pas de thrombolyse. Nếu mà khi mà leo đã có hình ảnh của tổn thương tức là nó đã tăng tín hiệu thì đồng nghĩa với là tổn thương đó thời gian là nó đã nhồi máu trên 4 tiếng và khi đã trên 4 tiếng thì mình không tiêu sợi huyết. Et maintenant, il y a deux techniques. Il y a la thrombolyse par voie intraveineuse, qu'on connaît depuis longtemps. Il y a aussi les thrombectomies, de passer par cathétérisme de l'artère fémorale et enlever le caillot mécaniquement. Nhưng mà mình điều trị về cuộc huyết khối thì mình có hai kỹ thuật. Kỹ thuật thứ nhất là mình tiêu sợi huyết qua đường tĩnh mạch và mình đã biết từ lâu rồi. Còn kỹ thuật thứ hai là mình có thể mổ lấy huyết khối qua đường gắn catheter động mạch và mình bóc cái cục huyết khối đó ra. Nous, dans notre région, il y a 5 millions d'habitants et 10 hôpitaux. Trong vùng của thầy thì có khoảng 5 triệu dân và có khoảng 10 bệnh viện. Les 10 hôpitaux font de la thrombolyse intraveineuse. Mais il n'y a qu'un seul hôpital qui fait les thrombectomies par voie artérielle. Trong 10 bệnh viện của vùng thầy thì có cả 10 bệnh viện đều sẽ làm được cái kỹ thuật tiêu sợi huyết qua đường tĩnh mạch, nhưng mà trong đó chỉ có một bệnh viện mà làm được kỹ thuật là mổ lấy huyết khối qua đường động mạch. Parce que on n'a que 4 heures. Donc à 3 heures du matin, il faut une équipe qui sache monter un cathéter, faire une thrombolyse, c'est très lourd.